À, còn đây là hai ông bà là người sáng lập ra môn thờ này. À, thì ra là hai bà chứ. Ông bà hai, đây là ông bà hai. Gì à? Ông bà hai là người đã sáng lập ra cái nơi thờ tự này, cũng sẽ giáo khoai. Thì ảnh này là của ông bà hai. Nam Mô A Di Đà Phật. Còn bên góc bên hông là thờ Thượng Tọa Thủ Địa các bạn à. Đây đằng sau chính điện đây cũng Đức Phật ảnh, Đức Phật A Di Đà phổ độ. Trên tường vẫn có Phật, ảnh Đức Phật A Di Đà nữa các bạn. Nam Mô A Di Đà Phật. Cái này thì là chắc là rất lâu rồi mình không biết tiền sử và lịch sử của nó, mình chỉ quay sơ cho các bạn thôi. Niệm Phật có Phật Vãng Lai Lâm Côn Nạn Tám Phật Sai Cứu Mình. Hay, con này hay quá các bạn. Còn đây là những ảnh cũng gọi là khá cũ rồi nhưng mà mình không biết cái lai lịch đó, mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Đây. Hồi thời chiến tranh mà hồi xa xưa lắm sao ấy. Đây là câu đối ở chính điện mà cái cổng đi ra. Bây giờ mình sẽ đọc lớn cho bạn nghe nha. Ở Tây phương chư Phật ngóng trông, chờ bá tánh rủ nhau niệm Phật, lời của Đức Huỳnh Giáo Chủ Phật Giáo Hòa Hảo. Câu này rất là hay. Ở Tây phương chư Phật ngóng trông, chờ bá tánh rủ nhau niệm Phật. Hiểu không các bạn? Lo tu niệm Phật Di Đà khỏi tai khỏi họa khỏi loài yêu ma, lời của sư giải hay quá các bạn. Có lẽ là sư giải, ông sư giải Bán Khoai là một vị đã đắc đạo và ngài đã biết trước những cái việc và thiên cơ quyền cơ, đã đưa ra những lời sấm giảng rất là hay. Thì lúc về mình sẽ đọc cho các bạn nghe một số bài sấm giảng của Đức Thầy sư giải Bán Khoai. Đây là một nói cho già trẻ đặng hay ráng mà niệm Phật Di Đà cứu cho, lời của sư giải rất hay các bạn ơi. Vâng lệnh Thiên Tôn hạ giới trần, thuyền từ tịnh độ dạo thôn lân, sư mang sắc vải lâm hòa thế, giáo đạo khuyến đời tu lập thân, hành thiện bán khoai không mãi dạ, khai tâm trí đạo đến xa gần. Ai về hương Mỹ thăm đền phụng, thắp nén hương lòng bái thánh nhân, vô danh cư sĩ Phật lịch 2552 dương lịch 2009 năm Kỷ Sửu kính tặng. Hay quá các bạn ơi. Bây giờ thì chúng ta cùng nhau để vô cái thiền. Thiền này là ngày xưa mà Đức Thầy sư giải Bán Khoai đã từng bôn ba mà chèo chèo chống.